Mến chào cô bác anh chị và các bạn đã trở lại với kênh YouTube của Vành Khuyên. Khi mà mình đi ăn cơm sườn ở nhà hàng, mình sẽ thấy người ta bán những miếng sườn nó mềm mập luôn. Nạc sườn nó không có bị khô và thấm vị đậm đà. Các chị có nhắn hỏi Vành Khuyên thì làm thế nào? Hôm nay Vành Khuyên chia sẻ công thức và cách ướp sườn này cũng như là cách nấu. Mình nấu xong nó ra nó thiệt là ngon luôn. Nó giống như là barbecue vậy đó. Nhưng mà mình không có cần phải nướng. Nếu như mình đã từng ăn pulled pork rồi á thì mình làm món này thích lắm luôn. Bây giờ thì nếu mình thích món này sẽ cùng làm liền. Nấu nhanh gọn lẹ. Đây là sườn heo. Mình sẽ mua cái sườn non để nấu cho nó mềm hơn. Tuy nhiên hôm nay chỉ có miếng sườn này nè, nó có sụn, có xương ở đây. Và sau khi rửa với lại muối, rửa bằng nước nóng 60 độ C đó. Hoặc là chị em mình không có rửa bằng nước nóng thì có thể trụng nhanh qua nước sôi. Trong đó có củ hành, muối, thiệt là sạch luôn để cho sườn không bị hôi. Đồng thời ra nước. Hôm nay mình không có chặt sườn ra mà mình để nguyên miếng vậy. Cái mình rửa xong mình lấy khăn giấy lau khô. Và mình cân được. Đây, cái miếng sườn này nó ngon nè. Miếng sườn này nó nạc quá chừng luôn. Và nó dày nữa. Cái xương nó nhỏ đó thì lúc sau mình nấu ăn được nhiều thịt. Khoảng 770g. Một củ hành tây khoảng 130g, 2 thép tỏi và một củ hành tím. Sau đó mình sẽ lột vỏ hành ra và anh chị em và các bạn sẽ giữ luôn cái vỏ hành này lại. Chỉ bỏ cái gốc này ra thôi. Nhưng hôm trước mình Khuyên có chia sẻ cái vỏ hành đó. Nó có công dụng rất tốt trong hạ huyết áp cũng như là trong việc tạo màu. Thường một củ hành nó sẽ có 3 lớp vỏ. Cái này chỉ có một lớp, thành thử ra mình lấy thêm một lớp nữa của cái củ khác. Và củ hành tím cũng lấy luôn cái vỏ. Thường người Đức nấu món ăn với người ta để nguyên cái củ hành người ta đi rửa. Nhưng mà theo mình thấy nếu mà không rửa, cái chỗ này thường nó hay có bị mốc á. Như vậy mình lột. Tỏi thì bỏ vỏ nha. Sau đó mình sẽ ướp thịt luôn. Để tranh thủ thời gian mình sẽ ướp sườn trước. Mình lấy dầu hào, oyster sauce, hiệu nào cũng được. Đây là cái tablespoon hay là muỗng canh. 1 muỗng. Thêm 1 nữa là 2, tức là 30ml. Nếu ăn được cay thì cho tương ớt, nửa muỗng canh. Cái tương ớt sriracha. 1 muỗng cà phê bột nêm gà, chicken powder. 1 muỗng canh nước tương 15ml. Mình sử dụng nước tương Maggi. Nếu như nước tương khác thì cái vị nó sẽ khác. 2/3 muỗng canh đường. Nếu như mình thích có cái vị ngọt hơn thì cho 1 muỗng canh luôn. Tiêu xay bao nhiêu cũng được. Sau đó mình trộn lên. Có thời gian thì ướp lâu, còn không có thời gian thì ít nhất cũng phải 20 phút. Để cho miếng sườn thấm dễ hơn, anh chị em và các bạn sẽ lấy dao. Mình lột cái miếng này nè, cũng như chút nữa ăn dễ đó. Lúc nãy mình Khuyên quên chia sẻ, trong trường hợp mình quên lột cái miếng đó thì lấy cái dao mình rọc như vậy nha. Thường là ở đây nó có cái lớp màng đó. Nếu không rọc ra là chút nữa mình ăn nó khó lắm, cũng như đồng thời nó không có thấm gia vị. Trộn đều xong mình để qua một bên. Hành tây mình cắt từng lát dày khoảng 5-7 ly gì đó. Hành tím với tỏi mình xay hoặc là bằm nhuyễn. Nếu như bằm thì trước khi bằm mình nhớ giã ra, cho tinh dầu ra thì mới thơm. Sau đó mình sẽ vắt để lấy cái này ướp vào trong sườn cho thơm. Hoặc chị em nào ở nước ngoài mình có cái bột á, cũng có thể cho bột hành bột tỏi cũng được luôn, khỏi cần làm cái hành này. Tuy nhiên mình làm như vậy thì nó thơm ngon, tươi hơn. Mình sẽ ướp trong vòng 1 tiếng. Thỉnh thoảng mình quay lại trở cái thịt lên cho thấm gia vị cho dễ. Sau đó mình cho toàn bộ củ hành lót ở bên dưới như vậy đó. Bỏ củ hành cho vô luôn. Rồi cũng trải ra. Chị em nào thích hấp cũng được, nhưng mà mình thích nấu. Rồi cho miếng sườn. Tráng cái tô gia vị ướp lúc nãy. Cho vào đây 200ml nước.
hoặc là nước dừa tươi cũng được. Sau đó mình nấu. Van để về sealing thuận chiều kim đồng hồ. Bấm vào mix hay là stir. Mình bấm thêm cái nữa thì để normal. Thích nấu mềm hay nấu cứng thì tùy theo. Thường mình hay để khoảng 10 phút. Khi nồi hiện lên L00 thì mình sẽ tắt luôn, tức là bấm vô cancel. Sau đó mình lấy một cái chảo hoặc cái nồi lớn lớn, cho vào đây một muỗng canh dầu ăn, cho hành tỏi lúc nãy còn cái xác á. Sau đó mình phi thơm lên. Sau khi cái van khóa nắp nồi hạ xuống thì mình mở nắp. Màu đẹp quá chừng chưa? Miếng thịt sườn bây giờ nó cũng róc cái xương lên như vậy và cũng chín mềm luôn. Chị em và các bạn sẽ lọc bỏ cái xác và lấy cái nước. Tùy theo mình thích nấu lâu hay nấu mau, để cho cạn đó thì mình sẽ cho cái nước này vô đây. Mình thích cho nó thấm vô thì mình cho hết luôn, và để lửa thiệt lớn. Bỏ cái củ hầm này ra ngoài. Rồi mình nấu lửa lớn, thỉnh thoảng trở lại. Và sau khoảng 5 phút thì cái này nó cạn nước lại và còn sệt sệt như vậy. Tùy theo anh chị em và các bạn thích nấu đến mức độ nào thì mình đã xong. Anh chị em và các bạn nhìn thấy cái màu nó đẹp ngon ghê chưa? Cái món này nó giống như là pulled pork vậy đó. Mình cho cái nước sốt ra ngoài chén để khi thích ăn cơm á, mình cho vô cơm ăn ngon lắm. Rồi cái chảo này mình để dành trộn cơm. Ngày xưa mình thích ăn như vậy lắm luôn á. Có thể ăn với lại cơm hoặc là bún, bánh mì đều ngon. Xong. Thịt sườn mềm ngon, gia vị cũng ngon luôn nữa. Mình sẽ cắt ra cho anh chị em và các bạn thấy cái miếng sườn nó mềm như thế nào. Quá ngon luôn đó. Mình nấu cách này thịt nó chín mềm mọng nước và nó thấm sâu. Mình khuyên chúc toàn thể cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình thêm món ngon từ thịt sườn heo. Bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Một cái sườn. Và nhanh gọn lẹ, anh chị em và các bạn sẽ làm 8 phần cơm sườn cho gia đình.